Tuy nó đơn giản là như vậy nhưng cái hiệu quả nó đem lại sẽ vẫn là tương đối cao nếu các bạn thành thạo và có thể nắm và sử dụng được tốt cái hệ thống giao dịch này. Chào mừng các bạn quay trở lại với em Forex, mình là Minh. Và trong những video trước mình đã lần lượt giới thiệu với các bạn những chỉ báo mà mình hiện đang sử dụng thời điểm hiện tại và nó cho kết quả giao dịch tương đối là ok và tương đối là hiệu quả cao. Ví dụ như là Stoch, ví dụ như là RSI, ví dụ như là những cái đường MA. Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại thì chắc hẳn chúng ta đều đồng ý với nhau ở một điểm, đó là chúng ta sẽ không có bất cứ một cái chỉ báo nào nó sẽ hoàn hảo 100% và chúng sẽ không có một cái chỉ báo nào nó sẽ luôn đem lại cái mức lợi nhuận cũng như là luôn đem lại kết quả của mọi người luôn là một cái kết quả đúng. Vậy thì để nâng cao được cái hiệu quả giao dịch của chúng ta nên kết hợp 2 đến 3 loại chỉ báo lại với nhau để chúng ta cho ra một cái kết quả giao dịch nó sẽ tốt nhất và một cái kết quả giao dịch nó sẽ gọi là chắc chắn và đảm bảo cái hiệu suất nó sẽ cao nhất. Và cái chiến thuật hôm nay mình muốn giới thiệu mọi người đó là chiến thuật giao dịch sẽ sử dụng kết hợp 2 chỉ báo. Thứ nhất đấy là RSI và thứ hai là Ichimoku. Mình nghĩ là đa số các bạn ở đây đều đã biết đến 2 chỉ báo này bởi vì đây là 2 cái chỉ báo khá là thông dụng và đem lại hiệu quả giao dịch sẽ tương đối là cao ở trên thị trường ở thời điểm hiện tại. Thứ nhất là về RSI mình đã sử dụng chỉ báo này tương đối là nhiều. Chúng ta có thể sử dụng chỉ báo này để chúng ta xác định ra được xu hướng của thị trường, tìm kiếm ra được những cái điểm đảo chiều, sử dụng là phân kỳ RSI. Và theo cá nhân của mình thì sử dụng phân kỳ RSI là một công cụ khá là hoàn chỉnh và khá là đem lại tính tin cậy cao ở trong thị trường này. Và hiển nhiên mình đã có một cái series gồm 3 đến 4 cái video nói về vấn đề này rồi. Nếu mọi người quan tâm thì mọi người có thể xem lại ở trong 4 cái video này. Tất cả những cái điều mình muốn chia sẻ mọi người bao gồm đấy là phân kỳ RSI là gì, có những cái dạng phân kỳ RSI nào, cách để chúng ta tìm ra những cái dấu hiệu đảo chiều thông qua phân kỳ RSI một cách hoàn chỉnh nhất và một cách dễ dàng nhất, và những cái điểm mà chúng ta sẽ từ phân kỳ RSI chúng ta sẽ xây nên được những cái chiến lược và những cái hệ thống giao dịch chuẩn và có hiệu quả cao. Mình đã đều chia sẻ trong 4 cái video này rồi. Và Ichimoku là một cái chỉ báo đem lại tính hiệu quả rất là cao và được rất là nhiều trader sử dụng ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên cái vấn đề duy nhất của nó là Ichimoku sẽ bao gồm là 5 cấu phân. Tuy nhiên ở trong cái chiến lược này hôm nay của chúng ta sử dụng, chúng ta sẽ chỉ sử dụng 2 cấu phần thôi. Thứ nhất đấy là đường Kijun và thứ hai là đường Tenkan. Và những cái cấu phần khác chúng ta sẽ tạm thời chúng ta sẽ tắt đi để mọi người sẽ làm quen cho nó sẽ đỡ bị rối mắt. Và ở trong cái chiến lược này chúng ta sẽ sử dụng RSI và chúng ta sử dụng Ichimoku. Đối với RSI chúng ta sẽ sử dụng để chúng ta xác định ra được xu hướng những cái điểm đảo chiều. Và đối với Ichimoku chúng ta sẽ sử dụng để chúng ta tìm kiếm một cái điểm vào lệnh hoàn chỉnh và một cái điểm vào lệnh nó sẽ đem lại hiệu quả cao nhất cho chúng ta. Cụ thể như thế nào chúng ta sẽ đi tiếp vào những cái phần sau video này để chúng ta sẽ có thể khám phá thêm và chúng ta sẽ có thể nắm thêm được những cái điều đó. Bây giờ mình sẽ giải thích qua cơ chế hoạt động để các bạn có một cái nhìn tổng quát về chiến thuật này. Bước đầu tiên chính là xác định hướng đi của thị trường bằng phân kỳ của RSI. Có nhiều cách để nhận biết một phân kỳ nhưng các bạn chỉ cần chú ý các dấu hiệu sau. Phân kỳ RSI sẽ xuất hiện nếu giá tạo đỉnh cao nhưng RSI thì tạo đỉnh thấp hơn. Giá tạo đáy thấp hơn mới RSI thì tạo đáy cao hơn hoặc ngược lại. Đó là sự lệch pha giữa giá và indicator có thể cảnh báo rằng sức mạnh của giá đã yếu dần, cảnh báo sự đảo chiều. Sau đó chúng ta sẽ xác nhận lại thông tin này bằng 2 đường Tenkan màu đỏ và đường Kijun màu xanh lá cây. Nếu điểm giao thoa của 2 đường này xuất hiện, các bạn có thể yên tâm về độ chính xác của tín hiệu vừa rồi và bắt tay vào tìm điểm vào lệnh phù hợp. Về cơ bản thì chiến thuật của chúng ta sẽ chỉ đơn giản như vậy thôi. Bây giờ mình sẽ đi vào luôn ví dụ để các bạn có thể hình dung được một cách chi tiết và rõ ràng hơn. Ví dụ đầu tiên sẽ là một trường hợp của cặp GU khung H1. Nhìn vào màn hình chúng ta sẽ thấy giá đang theo xu hướng giảm. Tuy nhiên nếu quan sát thêm cả chỉ báo RSI, các bạn sẽ thấy trong khi giá đang có đáy sau thấp hơn đáy trước thì RSI lại cho thấy điều ngược lại, đáy sau cao hơn đáy trước. Nói cách khác, một phân kỳ RSI đã xuất hiện và báo hiệu sự thay đổi trong xu hướng. Nhưng như vậy vẫn chưa đủ để chắc chắn một điều gì cả. Giá có thể sẽ tiếp tục đi xuống hoặc đảo chiều đi lên hoặc là có thể chuyển sang trạng thái sideways. Vậy nên để kết luận xu hướng tiếp theo của thị trường là xu hướng gì, chúng ta sẽ quan sát xem 2 đường Tenkan và Kijun có dấu hiệu của sự hợp lưu hay không. Như vậy, tại thời điểm này, đường Tenkan màu đỏ bắt đầu cắt lên trên đường Kijun màu xanh, xác nhận tín hiệu phân kỳ vừa diễn ra là chính xác. Và đây cũng chính là cơ hội cho chúng ta vào một lệnh buy. Điểm entry có thể đặt tại giá mở cửa của nến sau điểm giao thoa như thế này là đẹp. Hoặc các bạn có thể muốn vào một điểm nào chắc chắn hơn nữa thì có thể chờ đến khi 2 đường bắt đầu tách ra. Trong ví dụ này thì điểm entry sẽ rơi vào giá mở cửa của cây nến xanh. Stop loss các bạn thể đặt tùy theo chiến thuật riêng sao cho hợp lý là được. Bây giờ mình sẽ mở một ví dụ nữa để các bạn cùng quan sát thêm. Như các bạn đã thấy trên biểu đồ, lúc đầu thị trường đang đi theo xu hướng giảm. Nhưng đến thời điểm hiện tại, đối chiếu đường đi của giá và của chỉ báo RSI thì chúng ta sẽ thấy có một sự xuất hiện của một phân kỳ. Điều này báo hiệu bên bán đang yếu dần và rất có thể sẽ xảy ra sự đảo chiều của xu hướng. Tuy nhiên, chúng ta sẽ cần thỏa mãn điều kiện về chỉ báo của Ichimoku nữa thì mới có thể kết luận được.
Nhìn vào hai đường Tenkan và Kijun lúc này, các bạn có thể thấy đường Tenkan đã cắt lên đường Kijun, xác nhận tín hiệu đảo chiều và sẽ cho thấy cơ hội vào lệnh buy như trên màn hình. Đối với lệnh sell thì chúng ta sẽ làm tương tự như khi chúng ta đi tìm kiếm một cái điều kiện chúng ta buy, chỉ có điều khác biệt là chúng ta sẽ làm ngược lại những cái việc chúng ta làm khi chúng ta mở một cái lệnh buy. Và ở trong trường hợp này thì việc đầu tiên chúng ta sẽ cần làm thì chúng ta sẽ xác định là một xu hướng nó sẽ đang bắt đầu là một xu hướng tăng hay là một xu hướng giảm. Như ở trong ví dụ này thì tạm thời thị trường đang ở trong một trend tăng. Tới đây các bạn sẽ thấy có một phân kỳ RSI xuất hiện do giá tạo thành các đỉnh cao dần, còn chỉ báo RSI lại tạo thành các đỉnh thấp dần. Nói cách khác, sức mạnh của bên mua đã yếu đi và bên bán sẽ nhanh chóng chiếm ưu thế. Và quả thật như vậy, giá đã bắt đầu đi xuống. Đồng thời chỉ báo Ichimoku cũng xuất hiện hợp lưu của đường Tenkan màu đỏ và của Kijun màu xanh. Đây chính là tín hiệu cho chúng ta thiết lập một lệnh sell. Các bạn có thể chọn điểm entry ở giá mở cửa của cây nến đỏ này, stop loss đặt ở đỉnh gần nhất, còn take profit theo tỷ lệ RR là 1-2. Như vậy chúng ta đã hoàn tất một lệnh sell khá đẹp. Tiếp tục với một ví dụ khác, theo các bạn thì dựa vào chiến thuật này chúng ta sẽ có thể có một điểm vào lệnh nào đẹp ở đây hay không? Thứ nhất, chúng ta sẽ có một phân kỳ RSI khá là rõ ràng ở đây, chứng tỏ giá sẽ đảo chiều đi xuống, hoặc sẽ có một đoạn điều chỉnh giá trước khi bật tăng trở lại. Sau đó chỉ báo Ichimoku xuất hiện điểm giao nhau của hai đường Tenkan và đường Kijun, xác nhận lại độ chính xác của dấu hiệu đảo chiều xu hướng. Vậy thì chúng ta có thể chốt lại với một lệnh sell tại đây. Tuy nhiên ở chiến thuật này mình nghĩ có một cái điểm cần lưu ý mà các bạn cũng đã nhận ra rồi. Đấy là cái thời điểm giữa cái điểm mà xuất hiện phân kỳ RSI và xuất hiện cái điểm giao thoa của Ichimoku. Thì như các bạn đã thấy đó là gì? Nếu mà những cái điểm giao thoa này nó xuất hiện ngay gần những cái điểm phân kỳ thì cái điểm vào lệnh của chúng ta sẽ là một cái điểm vào lệnh có cái tính chính xác cao và đã được củng cố bởi hai cái chỉ báo này một cách nó khá là chắc chắn. Tuy nhiên cái điểm giao thoa nó xảy ra nó cách xa cái thời điểm xuất hiện của phân kỳ RSI thì cái điểm vào lệnh chúng ta sẽ không còn chắc chắn nữa và chúng ta sẽ phải cân nhắc xem là ở thời điểm đó chúng ta sẽ có quyết định chúng ta sẽ vào lệnh hay không. Và nếu vào thì chắc chắn chúng ta sẽ phải vào lệnh với khối lượng nó sẽ nhỏ hơn đối với những trường hợp mà cái điểm giao thoa nó xuất hiện gần với cái điểm phân kỳ của RSI. Đây là cái lưu ý đặc biệt quan trọng trong cái chiến lược này và mình muốn mọi người sẽ cần phải lưu tâm và sẽ phải nhớ rất là kỹ cái điều này. Như trong ví dụ này, trước hết chúng ta cùng quan sát được một phân kỳ của RSI xuất hiện. Sau đó chúng ta sẽ tiếp tục quan sát thêm hai đường Tenkan và Kijun trong Ichimoku để tìm xem có điểm vào lệnh nào thích hợp hay không. Như các bạn đã thấy, hai đường này vẫn đang chạy theo hai hướng khác nhau, không hề có dấu hiệu sẽ tiếp cận hay giao thoa. Như vậy, tín hiệu đảo chiều từ phân kỳ RSI sẽ không được xác nhận. Chúng ta sẽ kết luận không có điểm vào lệnh thích hợp ở đây. Vậy là vừa rồi mình đã giới thiệu xong với mọi người chiến lược để sử dụng hai chỉ báo, đó là một là RSI và thứ hai là Ichimoku. Và như các bạn đã thấy thì chiến lược này nó hoàn toàn là không khó và nó thực sự là nó khá là đơn giản. Tuy nhiên một lần nữa mình muốn nhắc lại các bạn đó là gì? Đó là tuy nó đơn giản là như vậy nhưng cái hiệu quả nó đem lại sẽ vẫn là tương đối cao và sẽ đem lại mức lợi nhuận cho các bạn sẽ tương đối là tốt nếu các bạn thành thạo và có thể nắm và sử dụng được tốt cái hệ thống giao dịch này. Và sẽ có một vài trường hợp nó sẽ là những cái trường hợp nó bị fail và các bạn có thể sẽ comment lại ở dưới video này hoặc có thể chat với mình ở trên Telegram hoặc trên Facebook. Những cái trường hợp nào các bạn áp dụng cái hệ thống giao dịch này mà các bạn bị fail thì các bạn có thể nhắn lại với mình sẽ chỉ ra cho các bạn những cái lý do tại sao cái thời điểm đó hệ thống này bị fail và cái cách là chúng ta sẽ làm gì để chúng ta sẽ khắc phục những trường hợp mà cái hệ thống giao dịch nó đưa ra những cái tín hiệu là bị nhiễu như vậy. Và một lần nữa rất hy vọng mọi người sẽ áp dụng cái hệ thống này vào trong những cái giao dịch thực tế của mọi người. Và trên hết là mọi người nên áp dụng với tài khoản demo trước khi mọi người áp dụng với tài khoản thật. Và rất hy vọng cái hệ thống này sẽ đem lại cái mức hiệu quả cao cũng như là kết quả giao dịch tốt cho mọi người trong thời điểm trong tương lai. Và cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào.